Dạ. Chị làm ruộng đây hả? Ruộng của chị là đám nào? Ủa sao mà phơi lúa? Để lúa giống hả? Lúa giống không mua phơi chi cực trời. Coi vậy hả? Dạ. Giống nó tốt hơn, mình lấy giống không? Vậy hả? Lựa cái chỗ nào tốt lấy giống hả? Dạ. Con nó cắt. Chà quay cắt đám này à. Phụ lúa. DC60. Trời ơi, lúa nó ngã. DC60 các bạn. Lúa ở Phú Tân, An Giang. Cái này nó chắc nó mới ngã rồi. À, lúa ngon trời. Lúa trúng mà có giá nữa là ngon nha. Lưới nha các bạn, chủ lượng đang gỡ mấy lưới ra, lưới nào biết danh chuột hay danh gà. Công mấy rồi, mấy tắc. Đó. Mẹ. Cái miệng công mưa. Về 60 nha, 60 cắt dữ lắm ha. Chưa xong. Cắt lúa sập thì cái nào như cái nào thôi, nó không chạy nhanh được.
rơm. Lúa đây là mình phơi mình lấy giống thôi chứ không có mua giống thôi chứ. Lựa cái chỗ nào tốt là lấy giống thôi chứ không mua. Dạ. Mấy năm nay là làm nếp không hả? Là nếp không? Ồ, cái này chiên, cái dùng này chiên nếp luôn. Phú Hưng, Phú Tân. Đó thằng đó. Không phải làm sao rồi đó. Dính không? Này ếch chứ không chuột, ếch nó nhảy chậm đó, dính ếch kìa. Rồi cái video tới đây cũng kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Dính ếch.
Trời ơi, cái đó còn con gì chú? Chuột hả? Trời, nãy tưởng ếch. Ở đây nãy có con ếch mà nó chui vô cái đường rơm này, không biết giờ nó đầm đâu. Chuột.